Chào tất cả mọi người. Thì hôm nay mình ở đây để chia sẻ một câu chuyện nho nhỏ về cuộc đời mình. Thì mình có một câu hỏi là lúc mà đi học ấy, họp phụ huynh thì mọi người sợ bố mẹ ngồi cạnh ai nhất? Câu trả lời của bản thân mình thì chính là mẹ mình. Tại vì mẹ mình chính là một đại diện tiêu biểu của hội FlexCon đến hơi thở cuối cùng. Từ những cái giải thành phố, rồi việc đỗ học cấp 3 chuyên Trần Phú, rồi đến việc tốt nghiệp bằng giỏi của NOEU. Gần đây nhất là việc mình đạt được học bổng học thạc sĩ toàn phần tại Trung Quốc. Qua lời mẹ mình thì không biết từ bao giờ mình đã trở thành con nhà người ta trong truyền thuyết. Nhưng mà thực sự ấy, mình chỉ là một em bé ngoan thôi. Hay là có thể nói mình là một người không có chủ kiến. Bố mẹ làm gì, bố mẹ bảo mình làm gì thì mình làm đấy. Trộm vía là mình học hành cũng không đến nỗi nào, nên là mình học giỏi, thành tích tốt, bố mẹ tự hào, nên là mình càng cố. Giống như là huấn luyện một con ngựa ấy, khi mà có một cái lộ trình có sẵn rồi, mình chỉ cần cắm đầu chạy về đích. Sau mỗi chặng thì đều có một cái quả táo là phần thưởng. Thế là mình đã được huấn luyện thành một con ngựa chiến đích thực, lúc nào cũng về đích sớm nhất. Nhưng mà mình chưa bao giờ tự hỏi là tại sao mình phải chạy, và mình đang chạy về đâu. Lộ trình của bố mẹ mình đặt ra cho mình rất là rõ ràng. Đại học thì phải đỗ trường top trên Hà Nội, còn học ngành gì ạ? Mình không biết. Mẹ mình sẽ chọn hộ mình. Hôm nay mẹ mình sẽ bảo là hay con thi y đi, ngày mai thì thi dược, ngày kia thì lại quay về làm công an. Tại vì là mẹ mình cứ thấy ngành nào hot, dễ tìm việc là mẹ mình sẽ chọn cho mình. Nhưng mà tựu chung lại ấy, thì cứ thi điểm cao đã. Kết quả là mình đỗ chuyên ngành kinh tế phát triển của trường NOEU. Em rất là xin lỗi trường, nhưng mà đến cái khoảnh khắc em nhập học thì em mới biết là có một cái chuyên ngành tên là kinh tế phát triển nó tồn tại. Vào đến đại học thì coi như cái chương trình huấn luyện của mình nó gần như kết thúc rồi. Chỉ còn đúng một mục tiêu duy nhất là mình sẽ tốt nghiệp, mình tìm được công việc lương cao. Những tưởng là cuộc sống của mình nó lại trôi tuồn tuột về đích. Nhưng mà có một sự kiện rất quan trọng đã xảy ra, là một cái bước ngoặt cho suy nghĩ của mình. Năm thứ 2 thì Apu đi du học. Apu là ai? Apu là người bạn thân của mình từ hồi cấp 2 đến bây giờ. Bọn mình đã làm bạn 17 năm rồi. Apu rất là giỏi. Apu thi được giải quốc gia, xong rồi được tuyển thẳng vào đại học, rồi đi du học, và hiện tại đang làm PhD tại Cambridge. Nói chung là một hình mẫu mà mình luôn luôn ngưỡng mộ. Thế nên là cái khoảnh khắc mà Apu thông báo với mình là sẽ đi du học ấy, thực ra mình không bất ngờ đâu. Mình chỉ cảm thấy hụt hẫng thôi. Tại vì mình nghĩ rằng con người giỏi như thế thì một khoảnh khắc nào đấy người ta cũng sẽ bay xa thôi. Nhưng mà mình không ngờ nó đến sớm như thế. Cái khoảnh khắc đấy tự dưng mình nghĩ là thế thì mình thì sao? Mình đang ở đây làm gì? Lúc đấy ấy, thì mình mới thực sự nhận ra là mình bị tách bầy. Mình đang một mình không biết là đang đi đâu về đâu. Cảm thấy là mình như trong một cái cuộc đua vô hình, cần phải về đích trước người khác. Nhưng mà không biết là người khác ở đây là ai, không biết đường đi như thế nào, cũng không biết là cái đích đấy nó đang ở đâu. Chắc đấy chính là cái mà mọi người gọi là peer pressure nhỉ? Thì lúc đấy trong đầu mình nó bật ra những câu hỏi mà mình nghĩ tất cả mọi người ở đây đều đã từng trải qua. Mình học ngành này vì cái gì? Tốt nghiệp xong thì mình làm gì? Mình có đam mê gì không? Nó thành một cái mớ bòng bong trong đầu của mình ấy. Mình đã tìm mọi cách để gỡ nó ra. Từ việc đọc sách self-help, làm tất cả mấy cái bài test ở trên mạng để tìm xem là tính cách của mình như thế nào này. Thậm chí mình còn tìm đến sự giúp đỡ của thầy tử vi tính xem là mệnh của mình hợp làm nghề gì. Nhưng mà cuối cùng ấy, mọi người biết là cái biện pháp mà mình nghĩ ra là gì không? Mọi người thử đoán xem. Là đi du học. Nhiều bạn ở đây chắc là cũng sẽ thế đúng không? Kiểu khi mà đi làm mệt quá, hoặc là bức bối, hoặc là bí bách quá thì mọi người sẽ nghĩ là đi du học. Mình cũng thế. Cái đấy mình gọi là FOMO du học. Tại vì sợ cảm giác bị bỏ lại phía sau, và nghĩ là du học sẽ là con đường duy nhất để dẫn đến thành công. Thì tất nhiên với một cái kỹ năng của một con ngựa chiến bao nhiêu năm nay thì mình vẫn cán đích một cách thành công. Mình đạt được học bổng chính phủ toàn phần, đi học thạc sĩ tại Trung Quốc. Mọi người nghĩ là cái đấy nó sẽ thành một cái đỉnh cao vinh quang cuộc đời mình. Mình cũng nghĩ thế. Mình nghĩ là
là nếu mà mình đạt được mục tiêu đấy thì mình sẽ rất vui, mình sẽ rất hạnh phúc. Thì cũng có vui thật, nhưng mà nó không kéo dài lâu. Qua cái khoảnh khắc đấy xong thì mình vẫn cảm thấy trống rỗng một cách khó hiểu. Cảm giác như là trong lòng mình có một cái hố sâu không đáy. Mỗi lần mà mình đạt được một quả táo thì mình sẽ ném nó xuống đấy, hy vọng là lấp được cái hố đấy lại ấy. Nhưng mà từng quả táo xuống nó không làm cái hố đấy nó bé lại, mà nó chỉ làm nó to ra thôi. Mình không hiểu tại sao là mình phải đi lấp cái hố, mình chỉ biết là mình phải lấp nó. Nên là mình chỉ có thể làm là tiếp tục đi tìm những cái mục tiêu mới, đi tìm những quả táo mới. Rồi Covid ập đến. Mình bị đẩy vào tình cảnh là đi du học online. Mình không thể nhập vào một cái bầy ngựa nào khác cả. Mình buộc phải dừng lại. Lúc mà mình dừng lại ấy, thì mình mới nhận ra là hình như từ trước đến nay mình chưa bao giờ cho phép bản thân mình dừng lại. Tại vì dừng lại khi mà mọi người đang tiến lên có nghĩa là đang thụt lùi. Mà mình thì không muốn bị thụt lùi. Hóa ra là đến lúc mà tất cả mọi thứ xung quanh mình nó im lặng thì mình mới nghe được giọng nói sâu trong lòng mình tự hỏi là tại sao mình đang phải chạy? Và mình đang chạy theo thứ gì? Tại sao mình phải đi học? Tại sao mình phải đi làm? Tại sao mình phải kiếm tiền? Cuối cùng mục tiêu mình chỉ mong muốn một cuộc sống hạnh phúc. Thế nhưng mà bây giờ mình chưa có việc làm, mình chưa có tiền, thế thì mình có được hạnh phúc không? Vậy thì đợi đến khi nào thì mình mới được hạnh phúc? Mình nhận ra là mình đang không hạnh phúc trên chính hành trình tìm kiếm hạnh phúc của bản thân mình. Nực cười đúng không? Mình cứ nghĩ là mình đã thoát ra khỏi cái hành trình đi tìm kiếm những quả táo. Nhưng mà cuối cùng, thay vì đi đuổi theo một quả táo mà người khác đang treo trước mắt mình chỉ đang đuổi theo quả táo mà mình tự tạo ra. Về bản chất nó không khác gì nhau cả. Ngày trước, quả táo nó là một cái khái niệm rất là cụ thể. Ví dụ như là được điểm cao này, thi đỗ trường chuyên này, hoặc là tìm được một công việc tốt. Nó luôn luôn là cái mà có thể định lượng được. Nhưng mà càng lớn thì mình càng cảm thấy cái quả táo đấy nó trở thành một khái niệm mơ hồ. Và cuối cùng thì mình mới ý thức được nó chính là kỳ vọng. Trong suốt một khoảng thời gian dài, mình đã sống vì giấc mơ của người khác. Mình sống vì kỳ vọng của bố mẹ, của gia đình, của xã hội. Mình không biết bản thân mình muốn gì. Mình chỉ biết là làm thế nào để đáp ứng được kỳ vọng của người khác. Mình sợ thất bại. Hay là nói đúng hơn là mình sợ người khác nhìn thấy bản thân mình thất bại. Nó trở thành một cái bóng ám ảnh tâm lý đè nặng lên vai mình, khiến mình cảm thấy là mình không bao giờ đủ tốt, mình không bao giờ thỏa mãn, kể cả mình có cố gắng đến đâu. Nhận ra được cái sự thật này đối với mình ấy, nó rất là sốc luôn. Mình muốn thay đổi, mình rất muốn, nhưng mình cũng sợ thay đổi. Tại vì mình đã quá quen với việc người khác kỳ vọng vào mình, chờ đợi ở mình. Và quá lâu rồi mình không cho phép bản thân mình có tiếng nói riêng. Chính vì thế, việc đầu tiên mà mình làm ấy là dừng lại, học cách lắng nghe chính mình. Mình học cách tôn trọng những cái cảm xúc và suy nghĩ. Trước đây mình sẽ ngay lập tức chôn vùi nó nếu mà mình cảm thấy nó là không phù hợp hay là tiêu cực. Mình học cách nhẫn nại với cả bao dung với cả bản thân mình hơn. Chấp nhận sự thật là mình chỉ là một con người bình thường đầy khuyết điểm, chứ không phải là một cô máy hoàn mỹ. Mình cho phép mình được vui, được buồn, được tức giận, được sợ hãi. Mình cho phép mình sống vì bản thân mình. Thì trên cái hành trình đấy, mình đã khám phá ra rất nhiều mà mình bỏ quên. Rất nhiều điều trong đấy có việc vẽ. Ngày bé thì mình rất là thích vẽ, mình có thể vẽ hàng giờ. Thế nhưng mà càng lớn thì mình càng ít động đến bút vẽ hơn. Tại vì như mọi người biết thì vẽ chỉ là môn phụ thôi. Mà mình cần thời gian để học môn chính trước, phải học toán lý hóa văn anh để còn thi vào cấp 3 này.
thi vào đại học này, đuổi theo những cái mục tiêu mà mọi người đặt ra cho mình. Chỉ có đúng một cái mà mình giữ lại được ở cái sở thích đấy, đó là con mắt nhìn cái đẹp. Mình thích ngắm nhìn sự đẹp đẽ của thế gian. Mình thích làm đẹp cho bản thân. Mình thích làm đẹp cho mọi người. Mọi người thấy hôm nay cái look make up này của mình có đẹp không ạ? Thì từ hồi cấp 3 mình đã rất thích xem những cái make up tutorial ở trên YouTube rồi. Có thể mọi người không tin, thế nhưng mà cái bí quyết mà mình đạt được 8.0 Listening IELTS hồi lớp 12 ấy không phải từ việc mình luyện đề Cambridge, mà từ con người này. Ngày nào mình cũng sẽ xem Jeffree Star dạy make up. Đây chính là thầy dạy IELTS của mình. Mình cũng tập tành make up cho bản thân mình và bạn bè. Cũng thỉnh thoảng sẽ nhận được những lời khen kiểu như là mày có năng khiếu ấy, hay là thử làm cái này đi. Thế nhưng mà mình của ngày đấy chưa từng nghĩ, hoặc có thể nói là chưa bao giờ dám nghĩ là mình sẽ làm một cái công việc liên quan đến TikTok. Nói nhầm, make up. Tại vì cái đấy là không thực tế, nó là không ổn định, nên là nó chỉ nên dừng lại ở một sở thích cá nhân mà thôi. Thì tất nhiên mình nghĩ là tất cả đều là mọi người muốn tốt cho mình, nên là mọi người sẽ muốn là chọn những cái phương hướng mà nó ổn định hơn cho mình. Thế nhưng mà rất cảm ơn Covid đã tát cho mình một cái thật là mạnh, khiến tai mình ù đi thì mình mới có thể nghe được giọng nói ở bên trong mình. Và lần này thì mình sẽ lựa chọn làm theo giọng nói đấy. Thì đấy chính là cái khoảnh khắc mà mình nhen nhóm cái ý định làm một kênh TikTok để chia sẻ về make up. Đối với mọi người thì nghe nó có vẻ đơn giản đấy, nhưng mà đối với mình lúc đấy nó là cả một sự kiểu phi thường, một sự mà mình không thể nào tưởng tượng được. Tại vì là nó vừa xinh, nó kết hợp tất cả những cái thứ mà mình sợ nhất. Mình hướng nội, mình ngại nói trước đám đông, mình còn mù công nghệ nữa. Các bạn đừng thấy là mình đang đứng nói ở đây nhá, nhưng mà bây giờ mình đang run lắm, mình đang run lắm luôn. Và quan trọng nhất là cái việc mà mình làm TikTok ấy chính là mình đang phơi bày bản thân mình cho mọi người đánh giá. Lỡ mà bây giờ người quen, người thân của mình mà lướt cái video người đấy thì người ta sẽ nghĩ gì? Người ta có đánh giá mình không? Người ta có thất vọng về mình không? Nói chung là khoảng thời gian đấy mình đã cân nhắc, mình đã đánh vật rất nhiều. Xong rồi mình phát hiện ra là mình càng nghĩ mình sẽ càng sợ, mình càng nản. Nhưng mà thôi, nhắm mắt vào làm, giống như bây giờ ấy. Thì mình đem cái ý tưởng này chia sẻ với cả những người bạn thân nhất của mình. Một phần để nhận được những cái ý kiến đóng góp, nhưng mà phần nhiều cũng là để mình không lùi được nữa. Thế là vào cũng tầm này 3 năm trước, Thảo Đoàn cùng với cả một cái iPhone 11 đã bắt đầu con đường làm TikTok từ con số 0. Mình học tất cả mọi thứ từ đầu. Mình học từ cách edit này, cách quay chụp, rồi setup, phông nền, tất cả mọi thứ. Nếu mà bạn nào follow mình từ những ngày đầu thì chắc sẽ quen thuộc với cả cái background này. Đây là những cái background mà đã quay những cái video đầu tiên chắc phải là 1 năm đầu của mình. Mọi người thấy là trông có đơn giản không? Tại vì đây chính là cái bàn học của mình ấy. Cái video đầu tiên mình mất tận 1 tuần để quay đi quay lại, edit, lồng tiếng. Kiểu hình ảnh nó mờ nhòe, ánh sáng thì vàng vọt, xong rồi âm thanh thì chỗ to chỗ bé. Bây giờ mình nghe lại những cái video đấy mình vẫn còn thấy cringe, kiểu không muốn nghe. Thế nhưng mà cái khoảnh khắc mà mình ấn đăng cái video đầu tiên đấy lên TikTok, đối với mình như là mình đang thực hiện một sứ mệnh cực kỳ thiêng liêng. Mình vẫn còn nhớ rất rõ là sau 1 ngày thì video của mình được 1286 view, 35 like, không comment. Mình nhớ con số này rất rõ luôn. Tại vì có thể đối với mọi người đây chỉ là một con số khiêm tốn, nhưng bản thân mình nó là một cái khoảnh khắc rất là thiêng liêng, một con số đánh dấu là mình đã tháo được cái nút dây cương đã ghì chặt mình không biết bao nhiêu lâu nay. Đây là lần đầu tiên mình làm một thứ mình muốn. Mình làm một thứ mà không yêu cầu nó hoàn hảo. Việc làm TikTok nó cho mình rất nhiều điều.
Lúc đầu thì nó chỉ bắt đầu như là một sở thích cá nhân để mình chia sẻ những cái cảm xúc và sở thích của mình đối với cái đẹp. Nhưng mà dần dần nó trở thành một cái phần rất là quan trọng trong cuộc sống của mình. Tại vì nó chính là cách mà mình chịu trách nhiệm với bản thân. Nó là bằng chứng cho thấy là mình đang sống thực sự. Mình đã từ một con người ngày trước nếu mà mình được 9 điểm thì mình sẽ về tự trách tại sao lại không được 10. Thì bây giờ kể cả có được 2 điểm, 3 điểm, mình về mình sẽ vẫn rất vui vẻ cổ vũ bản thân là rất tốt, ít nhất là được 2 điểm rồi, còn hơn là không được điểm nào. It's better be done than perfect. Rồi thì nhưng mà không có hành trình nào là dễ dàng hết. Và tất nhiên là không có ai có thể thay đổi hoàn toàn sau một đêm. Sâu trong bản thân mình vẫn là con người sợ làm người khác thất vọng. Nên là cái khoảng thời gian đấy mình lựa chọn một bên vẫn chăm chỉ học hành và một bên sẽ âm thầm làm TikTok, không nói cho gia đình biết. Lúc đấy trong mắt bố mẹ mình ấy, chắc là bố mẹ mình nghĩ là con này đã làm cái gì linh tinh ấy nhỉ? Thôi, không sao. Chỉ đến khi những cái video đầu tiên của mình nó trở nên viral, xong mặt mình bị bê đi re-up khắp mọi nền tảng xã hội. Thế là người quen bắt đầu lướt thấy mình, hỏi bố mẹ mình. Xong bố mẹ mình mới biết là hóa ra đó đang làm TikTok chứ không phải là gạch linh tinh. Bố mẹ mình là theo kiểu nếu mà nó không ảnh hưởng đến việc học thì bố mẹ mình sẽ đều tôn trọng cái quyết định của mình. Thỉnh thoảng thì cũng sẽ có bạn bè người thân cáp lại màn hình xong rồi hoặc là gửi cái link video cho mình hỏi là ê nhìn đứa này quen thế, có phải mày không? Mày đang làm TikTok à? Những cái lúc đấy ấy, mình ngoài mặt thì bình yên nhưng mà bên trong lòng thì bão tố, kiểu sợ quá. Người ta có đang đánh giá mình không? Người ta có đang thất vọng về mình không? Cái nỗi sợ quen thuộc đấy nó lại bùa về. Nhưng mà những cái lúc đấy mình sẽ niệm câu thần chú là mình không quan trọng đến như thế, mình không quan trọng đến như thế, mình không quan trọng đến như thế. Thực ra thì tất cả mọi người đều đang bận rộn với quả táo riêng mình. Nên là dù quả táo các bạn có tròn hay méo thì người ta cũng không quan tâm đâu. Tiếp tục cái hành trình. Mình lúc đấy không nghĩ rằng một ngày sẽ có ngày hôm nay. Mình chỉ nghĩ là thôi, quay đi, up đi, làm thôi. Cùng lắm là flop. Ít nhất là về sau còn có câu chuyện để kể cho con cháu. Thế nhưng mà nếu mà Thảo Đoàn ngày đấy biết được có một ngày mình đã tốt nghiệp thạc sĩ nhưng mà vẫn lông bông thất nghiệp theo định nghĩa của bố mẹ mình, kênh TikTok thì đặt 1,4 triệu follower, thì mình sẽ không thể nào tin được. Thì mình đứng đây không để nói với mọi người rằng là mọi người hãy cố lên, mọi người hãy thử, mọi người hãy đừng sợ thất bại. Cái đấy thì không phải. Tại vì mình cũng biết chỉ cần nỗ lực, mọi người chỉ cần bước ra khỏi giường thôi là một nỗ lực phi thường rồi. Mình sẽ không khuyên mọi người như thế. Mình chỉ muốn chia sẻ cái câu chuyện của bản thân mình là từ một đứa con nhà người ta làm cho tất cả mọi thứ mà mọi người sắp xếp, nhưng mà dễ dàng để làm một thợ make up ở trên TikTok, để mọi người biết rằng nếu mà mọi người vẫn đang hoang mang trong cái quá trình tìm kiếm mình là ai thì mọi người không cô đơn. Thì lời cuối cùng, mình đừng ép bản thân mình phải vượt qua nỗi sợ hãi. Tại vì nó không phải kẻ thù của các bạn. Nỗi sợ hãi chỉ là cái cách mà nó đang báo hiệu cho các bạn là mình đang thay đổi. Hãy dịu dàng với nó hơn một chút. Hãy ngồi xuống và nói với nó rằng là bạn cũng sợ, mình cũng sợ, mình biết. Nhưng mà hãy cố gắng từng chút một, rồi tất cả rồi sẽ qua thôi. Điều các bạn có thể làm là hỏi xem bản thân mình thực sự muốn gì và thử từng bước một. Thế là đã rất dũng cảm rồi. Thì bây giờ hiện tại có rất nhiều câu hỏi mà mình gặp được nhiều nhất là thế bây giờ học thạc sĩ xong rồi ra làm TikToker à? Lãng phí thế. Thì mình có thể chắc chắn với mọi người rằng tất cả những trải nghiệm mà mình trải qua ấy thì không có gì là lãng phí cả. Từng giây phút thì đều là một mảnh ghép tạo nên bản thân mình của ngày hôm nay. Kể cả là một thạc sĩ tài chính, một TikToker hay là thậm chí là con ngựa chiến, nó đều là mình. Tại vì từng trải nghiệm sẽ cho mình biết là bản thân mình, hiểu được bản thân mình thêm một chút. Dù chưa tìm được bản thân mình thích gì, thế nhưng mà mình sẽ biết thêm được một điều mà mình không thích. Thì từng thứ một, nó như là một nét cọ ấy. Mình vẽ càng nhiều, mình thử càng nhiều, thì cái cuộc sống của mình, bức tranh cuộc sống của mình nó sẽ càng rõ ràng.
Thế nên là bây giờ thì mình vẫn đang chạy, nhưng mà mình không chạy vì quả táo nào cả. Mình chỉ chạy vì mình thích. Và mình chạy vì mình biết con đường này là do mình chọn. Cảm ơn mọi người.